Ở tập trước, sau khi biết căn nhà mình ở có ma, Tô Dịch đã sai Hoàng Càn Tuấn đi mua một con gà trống, một thanh gỗ đào và một ít cành liễu. Một lát sau Hoàng Càn Tuấn đã mua được những đồ mà Tô Dịch cần. Vừa về đến nơi, Hoàng Càn Tuấn vừa hỏi Tô Dịch dùng những thứ này để làm gì, thì ngay sau đó hắn đã bị Tô Dịch sai đi cắt tiết gà. Không bao lâu sau, một bát tiết gà đỏ tươi đã được Hoàng Càn Tuấn đưa lên. Rồi lúc này hắn thuận miệng hỏi, Tô ca, những người ký văn tự bán thân cho Văn Trường Thanh bị huynh đuổi đi hết. Nếu Văn Trường Thanh biết được nhất định sẽ không tha cho huynh, có cần ta bảo cha ta cảnh cáo hắn một trận không? Sau một lúc suy nghĩ thì Tô Dịch bảo Hoàng Càn Tuấn là chuyện này không cần hắn lo. Rồi bảo Hoàng Càn Tuấn tìm cho mình một nơi chế tạo binh khí để đúc một thanh kiếm. Nghe đến đúc kiếm, Hoàng Càn Tuấn liền giới thiệu Tô Dịch đến gặp Vương lão, vị này là đệ nhất chế tạo kiếm tại Quảng Lăng Thành. Xong xuôi mọi chuyện, Tô Dịch đuổi Hoàng Càn Tuấn về, rồi hẹn hắn ngày mai đến đưa mình đi đúc kiếm. Hoàng Càn Tuấn vừa về, Tô Dịch liền ngồi trên ghế tựa trong sân, đem bó cành liễu ngâm trong bát tiết gà, rồi dùng một con dao đổ thanh gỗ đào thành một thanh kiếm. Lúc này ở Văn gia, Văn Giả Nguyên đùng đùng nổi giận chạy đến báo với cha hắn là Tô Dịch mới lên tiếp nhận chưởng quầy, thì đã đuổi hết những hạ nhân của nhà chúng ta đi. Nghe con trai nói thế, Văn Trường Thanh sắc mặt vẫn như trước, rồi hắn quay sang hỏi con trai xem hôm nay Tô Dịch ở nơi nào. Sau một lúc nhớ lại tin tức, Văn Giả Nguyên liền nói, hình như hắn ở căn nhà phía sau Hạnh Hoàng y quán. Biết được Tô Dịch ở trong căn nhà ma đó, trên mặt Văn Trường Thanh sớm xuất hiện nét cười, hắn thản nhiên nói, nếu như vậy không cần chúng ta ra tay, hắn chắc chắn không sống qua đêm nay. Rồi sau đó Văn Trường Thanh kể lại chuyện 10 năm trước cho Văn Giải Nguyên. Sau khi xảy ra vụ án mạng tại căn nhà đó, Văn Trường Thanh đã tiêu tốn rất nhiều tiền để mời về một vị đạo sĩ, người này tên là Ngô Nhật Thu. Vừa tiến vào, nhìn thấy cây hoe bên cạnh giếng nước, đạo sĩ này đã nói trên đó bám một đầu quỷ vật hung ác. Rồi sau đó, Ngô đạo sĩ kia rèn ra một ít xiềng xích, dùng kỳ môn bí thuật để che miệng giếng lại. Theo hắn nói thì chỉ cần không có người ở trong đình viện này thì đầu quỷ vật kia cũng sẽ không xuất hiện. Lại quay lại với Tô Dịch, lúc này, màn đêm đã dần buông xuống, Hoàng y quán cũng đã đóng cửa. Bên trong tòa đình viện, Tô Dịch đang ngồi trong phòng luyện công. Một lúc lâu sau, Tô Dịch mới đứng dậy, đem mọi thứ lúc sáng chuẩn bị lại một lần nữa cho tốt, để kế hoạch đêm nay không xảy ra vấn đề gì. Rồi Tô Dịch cầm lấy bó cành liễu và kiếm gỗ đào đi ra khỏi phòng, tiến đến chiếc ghế tựa ở sân ngồi đó. Đêm nay, sắc trời ảm đạm, mây đen đầy trời, trong tòa đình viện này chỉ có mỗi mình Tô Dịch. Đột nhiên lúc này, cành lá bên trên cây hoe đột nhiên lay động, ở bên trong cái giếng bị khóa chặt kia dường như cũng đang phát ra âm thanh gì đó.